Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Hôm nay hãy cùng mình tìm hiểu xem tại sao Đằng Hóa Nguyên và Vương Lâm lại kết thù lớn và của Đằng Gia thảm đến mức nào các bạn nhé. Đằng Hóa Nguyên và Vương Lâm là hai nhân vật trong tác phẩm tiên nghịch của tác giả Nhĩ Căn. Mối thù giữa họ bắt nguồn từ một chuỗi sự kiện đau thương và oan trái. Nguyên nhân Vương Lâm cùng Đằng Gia kết thù còn phải nói đến Trương Hổ, người Vương Lâm cứu được sau khi Trương Hổ rời khỏi hàng nhạc phái bị 6 đệ tử Bạch Triển của Tức Mặc lão nhân khống chế cơ thể anh ta và trở thành công cụ nguy hiểm. Tuy nhiên sau đó, Vương Lâm rất nhanh đã đi gặp Trương Hổ và biết được tình trạng của hắn. Khi đó, Vương Lâm đã tiêu diệt được Bạch Triển và cứu Trương Hổ thành công. Sau đó bọn họ kết thành bạn rồi cùng đi tới Đằng Gia thành. Chuyện Vương Lâm lấy mạng đệ tử Bạch Triển đã để Mặc lão nhân biết được, hắn liền sai đệ tử khác đi bắt hai người bọn họ. Không những thế, đệ tử của hắn lại là bạn tốt của Đằng Lịch của Đằng Gia thành, cho nên hắn đã đuổi theo hai người Vương Lâm với ý định tiêu diệt giúp Tức Mặc lão nhân. Sau khi Đằng Lịch biết được trên người Vương Lâm có bảo vật, hắn lại càng muốn truy sát Vương Lâm mà thực lực của hai người chênh lệch quá lớn, chỉ có cách chạy trốn mới có thể cứu Vương Lâm. Khi Vương Lâm chạy đến một khu rừng rậm, hắn phát hiện nơi này có một cỗ thi mị và tận dụng sức mạnh ấy làm trọng thương Đằng Lịch. Lúc này, Đằng Hóa Nguyên đã hóa thân hiện ra định cứu nhưng lại thấy Vương Lâm rất nhanh đã lấy mạng Đằng Lịch. Thấy thế, Đằng Hóa Nguyên vô cùng tức giận Vương Lâm và mối thù cũng bắt đầu. Thậm chí Đằng Lịch là một trong những hậu nhân mà Đằng Hóa Nguyên ngưỡng mộ nhất, hắn sẽ không dễ dàng từ bỏ. Sau đó hắn nhờ người tìm vị trí người thân của Vương Lâm và đi tới Vương gia, dám đại khai sát giới với Vương gia và thu hồn phách và hồn kỳ của bọn họ. Sau đó, từ đó dụ dỗ Vương Lâm hiện thân. Lúc này, Vương Lâm vì để lấy được mệnh hồn của cha mẹ người thân chỉ có cách hiện thân gặp Đằng Hóa Nguyên. Nhưng bằng sức mạnh của mình, anh ta đã hóa ra được một người Nguyên Anh kỳ che mắt nhân cơ hội này cướp đi hồng kỳ. Chỉ là Đằng Hóa Nguyên rất nhanh liền phản ứng lại, thi triển ra một cỗ chí mạng với Vương Lâm, làm cho thân thể của hắn tiêu vong. Thời khắc sinh tử này, Tư Đồ Nam cứu được thân thức ấy liền trốn vào khe hở không gian của chiến trường ngoại vật. Sau đó Vương Lâm ở khe hở không gian lợi dụng cực cảnh cường đại đi ra khỏi chiến trường ngoại vật và đi tới Tư Mã Hải, cùng đám người Bắc Cực Ma quân tiến vào cổ thần chi địa chiếm được vị trí tốt. 400 năm sau Vương Lâm đạt tới Nguyên Anh kỳ, cảnh giới này chính là bậc đế vương rồi mang theo sát ý ngập trời như biển máu trở về Triệu Quốc bắt đầu công cuộc trả thù Đặng gia. Lúc trước Đặng Hóa Nguyên vì Đặng Lịch diệt tộc của hắn nên hiện giờ Vương Lâm không chỉ muốn lấy đạo của người kia mà còn muốn thi triển thân thể người kia, hơn nữa so với Đặng Hóa Nguyên còn ác hơn, phàm là tông phái thu nhận đệ tử Đằng gia, nhất nhất bị Vương Lâm vứt lên sân môn. Nếu có người dám can ngăn hay che chở, Vương Lâm diệt không tha. Hắn muốn tất cả người họ Đằng trong Triệu Quốc toàn bộ xóa bỏ, hầu như sẽ không còn. Không những thế còn dùng đầu của người Đằng gia trồng lên một tòa tháp đầu người cao lớn. Cuối cùng Đằng gia dưới sự càn quét của Vương Lâm đã hoàn toàn bị xóa tên khỏi Triệu Quốc. Vương Lâm cũng bởi vì sau trận chiến này, hắn đều được mọi người Triệu Quốc tôn sùng và từ đó vẫn luôn có truyền thuyết của Vương Lâm. Trên đây là toàn bộ những gì mình tìm hiểu được về mối thù giữa Đằng Hóa Nguyên và Vương Lâm. Các bạn biết thêm thông tin gì thì bình luận bên dưới cho mình biết nhé. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.